Okay. So, human resources, just to make sure we understand what we think about this subject, it means people used as resource for production purposes. Để đảm bảo chúng ta hiểu rõ những cái thuật ngữ thì cái quản trị, cái nguồn nhân lực đây chính là những con người mà được dùng như là nguồn lực để cho mục đích sản xuất. And managing, for those who haven't done any course in management, I don't think nobody is here who has never done anything in management. Yeah, it means planning, organizing, directing a lot of activities to make sure that something is actually happening. Nói về cái thuật ngữ quản lý thì tôi nghĩ rằng là chắc là cũng không có anh chị nào trong lớp mình mà chưa từng học qua về cái khóa nào quản trị, cho nên cũng hiểu. Thì quản lý đây nghĩa là quy trình hoạch định, tổ chức, hướng dẫn, kiểm soát vân vân để làm sao trong cái điều gì đó chúng ta mong đợi xảy ra. To be a good manager, you need to be able to do many things at the same time. Để làm nhà quản lý tốt thì chúng ta cần phải có khả năng làm nhiều việc cùng lúc. You need to be a generalist. Mình phải làm nhà có cái tầm nhìn bao quát. That's why women are better managers than men. Đó là lý do tại sao mà phụ nữ thì quản lý tốt hơn đàn ông. Because men can concentrate on one thing at the same time, but not on many things at the same time. Tại vì nam thì chỉ có khả năng tập trung vào một việc vào thời điểm nhất định thôi, chứ không có làm nhiều việc cùng lúc được. Men are usually not very good in communication, but women are. Nam thì đàn ông thì cũng không có giỏi trong kỹ năng giao tiếp bằng phụ nữ. So that's no surprise that in human resource management we meet many ladies all over the world. Và chính vì vậy mà cũng không có gì phải ngạc nhiên khi mà trong lĩnh vực nhân sự thì chúng ta thấy rằng trên toàn thế giới này đa phần là phụ nữ. Because ladies have more feeling for people, they are generalists and they know how to communicate. Tại vì phụ nữ thì họ cái nhạy cảm về cảm xúc của họ, đối với nhận biết về cảm xúc mọi người nó tốt hơn, rồi họ có tầm nhìn bao quát hơn, cũng như là khả năng giao tiếp họ cũng tốt hơn. This doesn't mean that men are unable to handle human resources. Some are. Điều này không có nghĩa rằng là đàn ông thì không thể nào mà giải quyết vấn đề nhân sự được, nhưng mà một số người thì vẫn làm được. But they often need to study very, very hard. Nhưng mà họ thường thì phải học, phải nghiên cứu rất là khó khăn. Okay, so when I talk about human resource management, we could also talk about personnel management. Khi tôi nói về quản trị nguồn nhân lực, nghĩa là quản lý con người. I use these terms. Sometimes I use human resources, then I'm using it personnel management, where you're talking about people at work. Cho nên là đôi khi tôi dùng thuật ngữ này, đôi khi tôi dùng thuật ngữ kia, nhưng mà nói chung đều có nghĩa rằng là quản lý con người ở trong công ty. Now, a few months ago, in January, I gave a seminar for 250 people, just a few houses down the road in a hotel, about human resource management in Vietnam. Vài tháng trước đây là tháng Giêng á, năm nay thì tôi có tổ chức một hội thảo cho 250 người ở khách sạn bên cạnh là Shanghai. Did anyone attend that seminar? Không biết lúc đó thì có anh chị nào ở đây đã tham dự hội thảo đó chưa? No one attended? Good. Rất mừng là không có anh chị nào tham dự nữa. Then I can tell you a few things about what I said in that seminar. Tại vì không ai tham dự thì bây giờ thì tôi sẽ nói một vài điều mà tôi đã nói trong hội thảo đó. Otherwise, those who were there might fall asleep. Nếu không thì có anh chị nào mà đã từng đi dự hội thảo rồi thì nghe cái này thì có thể sẽ buồn ngủ. So I made a few statements there, which led to quite a few reactions from people in the audience. Cái hôm đó thì tôi có nhận xét và một số điều về cái thực trạng quản trị nhân sự Việt Nam, và những cái điều đó nó gây ra một số cái phản ứng nhất định trong cái phòng. Now, as I said earlier, I have been living in Vietnam for 1.5 years, but I have been a regular visitor to Vietnam for a longer time. Như tôi nói hồi nãy thì tôi đã đến sống và làm việc ở Việt Nam được hơn 1 năm rưỡi, nhưng mà trước đó thì tôi thường xuyên qua lại Việt Nam một lâu hơn nữa.
And in my work as a professor, but also as a trainer and business consultant, I have visited, and I'm still visiting, many Vietnamese companies, not multinationals, Vietnamese companies. Thì khi mà tôi làm việc với vai trò là giáo sư, là nhà đào tạo doanh nghiệp hay là nhà tư vấn về kinh doanh, thì tôi đã và đang đến thăm rất nhiều công ty Việt Nam. Tôi muốn nhấn mạnh là công ty Việt Nam thôi, chứ không phải là những công ty đa quốc gia. Many people working in personnel management have been telling me about their work, about their successes, and also about their frustrations. Và rất nhiều người làm trong lĩnh vực bộ phận nhân sự của những công ty này đã nói cho tôi nghe về những cái công việc của họ, về những thành công cũng như những điều làm họ bực mình. There's also research going on about what human resource management in Vietnam actually is at the present moment. Và tôi vẫn đang tiếp tục nghiên cứu để coi cái thực trạng về quản trị nhân sự của Việt Nam hiện nay như thế nào. So I made a few statements in January, and I have been having very interesting discussions and communication with many people in the HR field since the past few months. Và trong cái buổi hội thảo thanh niên đó thì tôi có nhận xét một vài điều về quản trị nhân sự Việt Nam, và lúc đó thì chúng tôi đã có một cuộc thảo luận rất là thú vị. Kể từ đó đến bây giờ tôi vẫn liên tục thảo luận với nhiều anh chị trong bộ phận nhân sự. Now, one statement was, I said that human resource management is underdeveloped. Một trong những nhận xét của tôi đó là quản trị nhân sự Việt Nam rất kém phát triển. I have noticed this past period that there's a real lack of basic HR tools. Tôi đã nhận ra trong những quá khứ mà tôi làm việc, tôi nhận ra rằng đó là quản trị nhân sự Việt Nam thiếu những cái công cụ về nhân sự cơ bản. To give you one example, I visited a company. I was invited by a company because they said we want to do a 360-degree feedback activity in our company. Tôi cho các anh chị một ví dụ, đó là tôi được công ty mời đến, tại vì họ nói rằng họ muốn tổ chức áp dụng cái công cụ là lấy ý kiến phản hồi 360 độ. Can you help us, please? Và nhà tôi giúp đỡ. And I said, of course. So I went there, and for 1 hour I talked to two ladies from the human resource department. Tôi đến đó và trong 1 tiếng đồng hồ thì tôi nói chuyện với hai chị làm việc trong bộ phận nhân sự. It turned out that their director had asked them, well, I want to do 360-degree feedback in our organization, and I want you to take care of that. Và tôi phát hiện ra rằng cái đó là do vị giám đốc của họ đã yêu cầu họ là phải nghiên cứu và áp dụng cho được cái phương pháp lấy ý kiến phản hồi 360 độ. Now they read something about this in their study books, so they went searching on the internet. What really is it? Họ đã đọc về cái phương pháp này ở trong một số các nghiên cứu cũng như là họ tìm hiểu trên mạng. But they were very confused about all the information. Nhưng mà họ cảm thấy rất là bối rối, không hiểu rõ về những thông tin đó. Now, this 1 hour, they asked me many questions, and I gave answers to all these questions. Và trong 1 tiếng đồng hồ này họ hỏi tôi rất nhiều câu hỏi và tôi trả lời tất cả. And I was basically expecting them to say, okay, now we're going to start a 360-degree feedback project in the company. Và lúc đó thì tôi kỳ vọng rằng họ sẽ nói rằng thôi được rồi, bây giờ hiểu rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu một cái dự án để chúng ta áp dụng cái quy trình lấy ý kiến phản hồi 360 độ ở công ty chúng ta. But they regarded the 1 hour as a private lesson in how to do a 360-degree feedback. Nhưng mà họ xem cái 1 tiếng đồng hồ mà thảo luận hồi nãy giờ đó như là một cái bài học riêng về cách ứng dụng cái phương pháp này. Which is fine with me, but you cannot learn how to do 360-degree feedback in 1 hour. Như vậy thì đối với tôi cũng không sao, nhưng mà rõ ràng chúng ta không thể nào mà biết cách áp dụng cái phương pháp lấy cái phản hồi 360 độ chỉ trong vòng 1 tiếng đồng hồ như vậy. A few weeks ago, I talked to one of the ladies. She called me. Vài tuần sau đó thì một trong hai cái chị làm việc trong phòng nhân sự đã gọi điện cho tôi. She said, "We are stuck. We don't know how to continue." Chị nói rằng là tôi bị
bí rồi ha, bị kẹt rồi, giờ không biết làm sao tiếp tục đây. I said, I understand. Lúc đó tôi nói là tôi hiểu mà. Now, I'm giving you this example because there's many HR tools that people think they can plug from the internet, or get out of a book. But that doesn't mean that you know how it really works. Tôi cho các anh chị ví dụ này để tôi muốn minh họa rằng là có rất nhiều công cụ chúng ta dùng